Hôm qua chúng ta đã nói đến, Soja đuổi vợ cả ra khỏi nhà xong, giờ thì chị đang lang thang trên núi. Chị ấy đã vô cùng bất lực. Hôm qua người quay phim nhìn không nổi, đã mua cho chị một ít đồ ăn. Sáng nay, ông bố chồng đi làm thuê bên ngoài trở về, vừa đến nhà ông đã gọi tên con gái lớn. Bà mẹ chồng nói với ông rằng vợ cả bế con bỏ nhà ra đi rồi. Ông bố chồng cũng nhận ra, vợ cả đang yên lành, sao lại bỏ nhà ra đi, chắc chắn là do bà mẹ chồng gây ra. Nghỉ ngơi một chút, ông bố chồng liền vào phòng kiểm tra, thấy xe đẩy em bé vẫn còn đó. Ông lập tức khẳng định là bà mẹ chồng đuổi chị đi. Đối mặt với câu hỏi của ông, bà mẹ chồng đành phải thừa nhận. Ông bố chồng cũng giận không chịu nổi. Ông chất vấn bà vì sao lại đuổi chị đi. Bà mẹ chồng nói Soja chẳng phải cũng bị ông đuổi đi sao. Ông bố chồng không kiềm chế được nữa. Ông bắt đầu giáo huấn bà một trận. Ông nói ông chỉ rời nhà 2 ngày mà bà đã làm nhà cửa rối tung lên như vậy. Bà mẹ chồng vẫn còn hơi không phục. Bà từ trong phòng lấy túi của ông bố chồng ra, bảo ông cũng đừng về nữa. Ông bố chồng lại tiếp tục giáo huấn bà. Chẳng hiểu bà đang nghĩ gì. Ông bố chồng đứng tại chỗ suy nghĩ một lát, rồi quyết định tương kế tựu kế. Ông đi vào lấy túi của mình ra, rồi nói với bà, nếu bà không tha thứ cho vợ cả, thì ông cũng sẽ rời đi. Bà mẹ chồng lập tức lao tới ngăn ông lại. Bà nói muốn ông ở lại và sống cùng bà, rồi bà giật cái túi trong tay ông về luôn. Bà mẹ chồng thấy ông bố chồng nổi giận, bà lại pha trà cho ông. Ông bố chồng nói ông không muốn uống. Ông trách bà sao lại nhẫn tâm như vậy, vợ cả còn mang theo 2 đứa nhỏ, mấy hôm nay bọn trẻ có gì để ăn không? Ông bố chồng nói ông phải lên núi tìm họ. Bà mẹ chồng cũng không ngăn cản. Ông bố chồng hỏi nếu vợ cả quay về, bà có còn gây chuyện nữa không? Bà mẹ chồng nói giờ còn không biết họ đi đâu, ông đi đâu mà tìm. Ông bố chồng giận đến mức đứng bật dậy. Ông thật sự rất thương các con cháu, vì trong nhà hết sữa cho trẻ nhỏ nên ông mới ra ngoài làm thuê, giờ về là mua sữa cho cháu ngay. Sức khỏe của ông bố chồng vốn không tốt, nhưng ông vẫn muốn đi đón vợ cả về, dù sao chị cũng là con dâu của ông. Ông bảo bà mẹ chồng đi cùng, nhưng bà phớt lờ ông, vậy nên ông bố chồng đành tự mình lên núi tìm. Vợ cả trước đó từng bị đuổi một lần rồi, lúc đó cũng là ông bố chồng đi tìm chị, cuối cùng nhờ gợi ý của người quay phim mới tìm thấy. Lần này ông đến chỗ gầm cầu nơi vợ cả từng ở. Ông nhìn quanh một lượt nhưng không thấy vợ cả ở đây. Ông đành bất lực tiếp tục đi tìm phía trước. Mọi người có thể thấy khi đi đường chân của ông bố chồng có vấn đề. Ông đi được vài bước là phải nghỉ. Xem ra sức khỏe ông thật sự không tốt. Ai xem các video trước cũng biết ông phải uống thuốc mỗi ngày. Dù cơ thể ông không khỏe, nhưng ông vẫn lo cho vợ cả và các cháu. Nghĩ đến cảnh họ còn đang chịu khổ, ông lại đứng dậy tiếp tục tìm kiếm. Đi thêm một đoạn nữa, ông bố chồng lại dừng lại, nhìn vào hoàn cảnh xung quanh, hoàn toàn khác nơi hôm qua vợ cả ở. Không biết lần này người quay phim có tiếp tục tiết lộ manh mối của vợ cả cho ông không, để ông đỡ phải leo nhiều đường núi như vậy. Trời dần tối xuống, xem ra sắp mưa rồi. Trong lòng ông bố chồng rất sốt ruột, nhưng cơ thể ông thật sự không chịu nổi nữa, nên đành quay về nhà trước. Khi về đến nhà, ông bố chồng liền nổi giận với bà mẹ chồng. Ông biết tất cả mọi chuyện đều do bà gây ra, con dâu hiền lành lại bị bà đuổi đi. Bà mẹ chồng thấy vợ cả chưa quay về thì biết ông bố chồng chưa tìm được chị. Trong lòng bà còn có chút vui mừng. Ý đồ của ba mẹ chồng xem như đã đạt được. Nếu không tìm được vợ cả thì bà có cớ đưa Soja quay trở lại. Khi bà nói điều này với ông bố chồng, ông liền nổi nóng. Ông kiên quyết phản đối chuyện để Soja quay về. Ông bố chồng nói ngày mai ông sẽ tiếp tục đi tìm. Nếu vợ cả và các cháu xảy ra chuyện gì, ông nhất định không tha cho bà mẹ chồng. Ông không thể ngờ bà lại độc ác đến vậy, dám đuổi cả vợ cả và các cháu ra ngoài. Bà như vậy thì không xứng làm mẹ chồng. Bà mẹ chồng tiếp tục tính toán trong lòng. Bà nói nếu bọn trẻ xảy ra chuyện gì thì đó là do vợ cả chăm sóc không tốt. Bà đem toàn bộ lỗi đổ hết lên đầu vợ cả. Hôm qua chúng ta đã nói đến lúc ông bố chồng đi làm trở về, ông thấy
bà mẹ chồng đuổi vợ cả đi nên vô cùng tức giận. Ông bố chồng lên vùng núi tìm vợ cả, nhưng đi mấy vòng vẫn không tìm được. Người quay phim cũng không tiết lộ nơi ở của vợ cả cho ông bố chồng biết. Sáng nay, vợ cả vẫn chưa tìm được nơi trú ẩn phù hợp, chị đành tiếp tục lang thang trên núi. Hôm nay thời tiết cũng khá lạnh, vợ cả chỉ có thể đốt lửa sưởi ấm. Khi lửa bùng lên, trong lòng, vợ cả cũng cảm thấy ấm áp hơn một chút, nhưng cô con gái út lại bắt đầu khóc, xem ra bé đang đói. Vợ cả chỉ còn bánh mì do người quay phim mua cho, nhưng con gái út thì cần uống sữa bột, hiện giờ họ lại không có dụng cụ đun nước. Vợ cả thật sự rất lo lắng. Lúc này, khói dày từ đống lửa đã thu hút một người đàn ông đến. Người đàn ông ấy đi về phía vợ cả. Người đàn ông hiểu được tình cảnh của vợ cả, ông còn đưa cho con gái lớn vài viên kẹo, rồi an ủi mẹ con họ vài câu. Sau đó ông rời đi, vợ cả tiếp tục sưởi ấm bên bếp lửa. Không lâu sau đó, người đàn ông quay lại với ít đồ ăn và một chiếc lều. Vợ cả còn chưa kịp cảm ơn, ông đã rời đi rồi. Xem ra, người đàn ông này thật sự muốn giúp đỡ vợ cả. Dù sao thì chị đã chẳng còn nơi nương tựa. Hoàn cảnh của chị lúc này thật sự rất đáng thương. Vợ cả đem mấy củ khoai người đàn ông cho, bỏ vào đống lửa để nướng. Nhưng lửa lúc này đã tắt mất rồi, không biết có còn nướng chín được hay không. Người đàn ông rời đi, nhưng thực ra chưa đi xa. Ông xuống khu đất bằng phẳng phía dưới, rồi nhóm thêm một đống lửa. Không biết ông định làm gì. Người đàn ông lấy chiếc lều xuống, thì ra ông muốn chọn chỗ bằng phẳng để dựng chỗ ở cho vợ cả. Ông gom một ít lá cây, trải xuống mặt đất, vừa giúp giữ ấm và giúp ở trong lều cũng thoải mái hơn. Có vẻ ông thật sự như sứ giả ông trời gửi đến, xuất hiện đúng lúc. Vợ cả tuyệt vọng nhất để giúp đỡ mẹ con chị. Điều đó khiến vợ cả rất xúc động. Khi người đàn ông đang dựng lều, vợ cả cũng từ phía trên đi xuống. Chị cảm kích người tốt xa lạ ấy. Chú chó nhỏ hôm qua cũng chạy đến, xem ra nó đã quyết đi theo vợ cả rồi. Khi chiếc lều dựng xong, vợ cả liền bế cô con gái út vào trong lều, dù sao bên ngoài vẫn khá lạnh. Con gái lớn đang sưởi lửa cùng người tốt bụng, có vẻ bé cũng lạnh lắm. Người tốt bụng lại bóc thêm một viên kẹo cho con gái lớn. Dù họ bị đuổi ra khỏi nhà, nhưng lại gặp được người tử tế. Chiếc lều tuy nhỏ, nhưng cũng đủ che gió che mưa. Trong lòng, vợ cả cũng ấm lên một chút. Người tốt bụng làm xong mọi việc, cũng không chào tạm biệt vợ cả, mà quay đầu rời đi. Nhìn là biết, vợ cả thật sự rất xúc động. Đúng là trên đời người tốt vẫn còn nhiều. Chị cầm củ khoai lúc nãy lên xem thử, cảm giác như đã chín nên bóc ra ăn, nhưng cắn một miếng lại thấy vẫn chưa chín. Thế là chị ném lại vào đống lửa. Thời tiết lúc này vẫn khá tốt, nếu trời không mưa thì mẹ con vợ cả sẽ có thể trải qua một đêm ổn hơn. Xem ra, vợ cả thật sự rất đói rồi. Chị ngồi trong lều nơ chiếc bánh mì mà người tốt tặng, bên ngoài lửa đã tắt, chị còn chưa kịp nhóm thêm củi. Khoai vẫn còn nằm trong đống tro, vợ cả lấy lên xem một chút, rồi lại ném vào bếp lửa tiếp, có vẻ như vẫn chưa chín được, hay là do củ khoai quá to, vợ cả cũng chỉ biết thở dài. Vợ cả hết lần này đến lần khác bị đuổi đi, chị cũng thấy rất tức giận. Để xả bớt nỗi buồn và giận trong lòng, chị ném đá xuống cái vũng nước trước mặt. Nhiều lúc chút bớt bực bội trong lòng cũng là chuyện tốt, chứ dồn nén lâu ngày chỉ khiến tâm trạng tệ hơn, cũng không tốt cho sức khỏe tinh thần. Xem ra, vợ cả vẫn biết cách tự điều chỉnh cảm xúc, đây cũng coi như tìm niềm vui trong nỗi khổ. Vợ cả lại lấy củ khoai ra, xem ra lần này đã chín rồi. Nếu vẫn chưa chín, chị chắc chắn sẽ nướng tiếp. Dù sao đồ người tốt cho cũng không nhiều, chị phải ăn uống tiết kiệm. Dựa vào sự giúp đỡ của người tốt mãi cũng không ổn. Còn vợ cả sẽ làm gì tiếp theo? Ngày mai chúng ta cập nhật tiếp.